Mẹ đang rửa chén hả? Để con phụ cho. Yên tâm đi, tao không có còn nghĩ tới thằng đó đâu. Trời, và coi thằng đó là cái gì mà tao phải nghĩ tới. Hello bà, chúc bà ngày mới vui vẻ nha. Ở đâu ra mấy cái hình cô dâu mà có sẵn vậy? Tôi lên Face Fancy tôi ghép vào. Ông thấy tôi đủ tiêu chí làm vợ ông chưa? Thấy làm cô dâu đẹp không? Đẹp mà 10 điểm. Ê má, biết vụ gì chưa má? Ôi vụ gì vậy, kể tao nghe coi. Nào rảnh đi tao kể cho. Chị đang rảnh nè, kể tao nghe coi trời. Chuyện chút đi, chút nữa tao kể. Đang rảnh nè, chút nữa là chừng nào? Giờ rảnh kể luôn đi. Chuyện chút nữa kể, chút nữa chừng nào rảnh thì tao kể cho. Con ơi, con lên Sài Gòn học á, con nhớ là gọi về cho gia đình thường xuyên nha con. Mẹ nhớ con lắm á. Trời, đã báo tới nữa rồi đó. Alo, con chào mẹ. Cái gì? Thì con nhớ mẹ rồi con. Mày khỏi có hỏi thăm. Không có ai nhớ mày đâu. Trời, phải coi là trời con cái lớn rồi tự đi kiếm tiền đi trời. Thiếu tiền đúng không? Tao không có tiền đâu nha, tao mới chầu hụi rồi. Vậy thôi nha. Mẹ ơi, tự nhiên con bị đau bụng quá à. Niệm Phật đi con, Nam Mô Di Đà Phật, niệm Phật hồi nó hết đau bụng mà. Mẹ thấy cái điện thoại của con nằm ở đâu không? Sao con không thấy? Mất cái điện thoại rồi nè. Niệm Phật đi con, Nam Mô Di Đà Phật, niệm Phật hồi là Phật phù hộ cho thấy cái điện thoại của con liền à. Bà Tám mới qua bà đòi nợ mẹ kìa, thiếu tiền ta thì trả đi. Mày ra mày kêu bà Tám niệm Phật đi, Nam Mô Di Đà Phật. Ủa rồi mắc gì mẹ thiếu tiền người ta mà mẹ kêu người ta niệm Phật? Thì ý là mẹ kêu bà niệm Phật đi, niệm Phật thì có phước chứ tao là tao không có trả tiền bả rồi đó. Rồi coi tôi nói với chị hả, bà hàng dạo nãy nghe là đi du lịch miết luôn, đi du lịch mà tao nói hả, check in sang xịn mịn hoài. Thôi quá hết nha má, dạo này thấy là mua vàng chữ trong nhà mà thấy cái dòng xi men bà mới đeo không trời, và coi mấy cây vàng đó bà nội. Riêng tôi là tôi nghi lắm, tôi nghi là má này chơi ngải. Bà nội cha mày ra nghe, tao mới đi chợ ở đầu ngõ mà tao thấy cái giọng mày là tao biết là mày nói xấu tao liền luôn. Này á hả, là gọi là hả check in sang chảnh đồ, mua vàng đồ, kiếm tiền người ta làm ăn ra thì người ta giàu hết. Cái lỗ tai lên nghe nè, là thằng Tí con tôi á, nó chỉ hay là mỗi ngày á tôi rảnh tôi ở nhà tôi dành ra 30 phút tôi share link bán hàng cho cái app đi mua đi á, là bán hàng nha, kiếm được hoa hồng trên mỗi đơn, cho nên là bán hàng được lắm bà, hoa hồng nhiều lắm, lời lắm, khấm khá luôn bà. Đi mua đi á bà, nghe lạ hay đâu, bà chỉ tôi share link coi kiếm hoa hồng đồ, làm ăn đồ với người ta coi bà. Ở quê mùa thì nhận đi nè, lại đây tao chỉ cho nè. Đầu tiên nha là bà tải cái app đi mua đi này về nè. Cái app này á là kia giúp má là kiếm thêm thu nhập đó, là kiểu như bà chỉ cần share link này nọ thôi, thao tác siêu đơn giản luôn, là có người mua là bà sẽ được hoa hồng rất là cao. Nhưng mà bà yên tâm nha, nguồn hàng ở trên đây là siêu chất lượng, siêu uy tín. Ở nhà mình rảnh đó thì mình dành ra 35 phút để mình share link mình bán hàng đi, có người mua